Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, căn nhà nhỏ đã thức dậy từ rất sớm. Không khí buổi sáng vẫn còn dịu nhẹ. Trong nhà, tiếng trẻ con nói chuyện vang lên xen lẫn với âm thanh Sakina đang thu xếp đồ đạc và chuẩn bị cho một ngày mới. Vừa nhìn thấy nhiếp ảnh gia, Rachel lập tức đến gần rồi vui vẻ nói: "Chú ơi, cháu yêu chú." Nhiếp ảnh gia dịu dàng đáp: "Rachel, chào con." Lời chào ngây thơ của cô bé khiến căn nhà trở nên ấm áp hơn. Rachel vẫn còn nhỏ, nhưng đã biết thể hiện tình cảm của mình rất tự nhiên. Chỉ một câu nói đơn giản cũng đủ khiến người lớn cảm thấy vui lòng. Ở bên cạnh, Asam lại đang tò mò nhìn vào chiếc máy quay. Cậu bé liên tục ngắm khuôn mặt của mình, khi thì nghiêng đầu, khi lại bước đến gần hơn. Trong lúc đó, Sakina đang ngồi chải tóc cho Zoya. Mái tóc của cô bé khá dài, nên Sakina phải nhẹ nhàng gỡ từng phần bị rối. Cô làm rất chậm, sợ chiếc lược mắc vào tóc khiến con gái bị đau. Sau khi chải tóc cho Zoya xong, Sakina nhìn sang Rachel rồi gọi: "Rachel, lại đây nào. Mẹ chải tóc cho con nhé." Mỗi buổi sáng của Sakina đều bắt đầu bằng những công việc như thế. Không có việc nào quá lớn. Trong lúc chỉnh lại mái tóc cho các con, cô quay sang nói với nhiếp ảnh gia: "Tôi phải gửi Hakan và Asam cho Ali trông giúp." Sau đó, Sakina nhìn Zoya, gương mặt dịu dàng hơn. Nhìn xem, Zoya xinh đẹp biết bao. Cô bé ngày càng lớn hơn, ngoan ngoãn hơn và cũng biết phụ giúp mẹ nhiều việc trong nhà. Sakina lại quay sang Rachel: "Rachel, đừng nhõng nhẽo nữa, con yêu. Con thay một chiếc quần khác đi." Rachel hôm nay có vẻ hơi khó chiều, nhưng Sakina vẫn kiên nhẫn dỗ dành. Cô không lớn tiếng, chỉ nhẹ nhàng nhắc con hết lần này đến lần khác. Bởi Sakina hiểu trẻ nhỏ đôi khi chỉ cần được mẹ chú ý thêm một chút. Sau khi thu xếp cho các con, Sakina bước ra ngoài kiểm tra khu vườn. Asam cũng nhanh chóng chạy theo mẹ. Cậu bé đi quanh các luống cây, cúi xuống tìm kiếm thứ gì đó giữa những tán lá. Sakina nhìn con rồi nói: "Asam đang tìm dưa chuột." Có lẽ cậu bé nhớ những quả dưa chuột từng mọc trong vườn. Nhưng năm nay, nhiều loại cây không phát triển tốt như Sakina mong muốn. Sakina quan sát khu vườn rồi nói: "Trong khu vườn này, chỉ có những cây ớt là phát triển tốt. Tôi muốn để ớt lớn thêm một chút rồi mới thu hoạch." Với Sakina, mỗi quả ớt đều là thành quả của những ngày tưới nước, nhổ cỏ và kiên nhẫn chăm sóc. Một lúc sau, một cô gái hàng xóm đến nhà. Sakina đã nhờ cô ấy đến giúp trông bọn trẻ trong lúc mình ra ngoài giải quyết công việc. Cô cẩn thận dặn: "Hãy chăm sóc bọn trẻ giúp tôi. Phải vài tiếng nữa tôi mới quay về. Tôi sẽ đưa Zoya và Rachel đi cùng. Cô hãy trông Asam và Hakan giúp tôi nhé." Sakina không thể mang theo cả 4 đứa trẻ. Hakan còn quá nhỏ. Asam lại hiếu động, rất khó trông nom khi đi xa. Vì vậy, cô quyết định để 2 cậu bé ở nhà với người hàng xóm. Sakina tiếp tục dặn: "Pha một ít sữa bột cho Hakan nhé. Nếu Ali đến, hãy giao Hakan cho Ali. Và giúp tôi trông Asam." Từng lời dặn đều rất cụ thể. Dù sắp phải đi, Sakina vẫn cố chuẩn bị mọi thứ thật chu đáo. Sau đó, Sakina tranh thủ bước vào bếp chuẩn bị bữa trưa. Cô không có nhiều thời gian. Nhưng nếu không chuẩn bị trước, khi trở về muộn, các con có thể phải chờ rất lâu mới được ăn. Sakina vừa thu xếp thức ăn vừa nói: "Tôi sẽ chuẩn bị sơ qua bữa trưa trước. Khi trở về, tôi sẽ nấu cơm và làm thịt nướng." Cuộc sống của cô lúc nào cũng phải tính toán như vậy. Trước khi đi phải nghĩ đến lúc trở về. Đang chăm đứa con này vẫn phải để mắt đến đứa khác. Ra ngoài làm việc nhưng trong lòng vẫn nhớ bữa ăn của các con. Hôm nay, Sakina sẽ đưa Zoya và Rachel theo cùng. Asam và Hakan tạm thời ở lại với người hàng xóm, chờ Ali đến đón. Mọi thứ dường như đã được sắp xếp ổn thỏa. Nhưng đằng sau những lời dặn dò bình thường ấy là cả sự lo lắng của một người mẹ. Sakina không có nhiều người thường xuyên ở bên giúp đỡ. Mỗi khi cần ra ngoài, cô phải tìm người trông con. Nhưng dù cuộc sống có bận rộn đến đâu, Sakina vẫn luôn cố gắng chăm sóc các con bằng tất cả những gì mình có. Đối với người khác, đó chỉ là những công việc rất bình thường. Nhưng với Sakina, từng việc nhỏ ấy chính là cách cô lặng lẽ bảo vệ và yêu thương các con mỗi ngày.
bởi dù phải đi đâu, làm gì hay trở về muộn đến thế nào. Điều cô nghĩ đến trước tiên và sau cùng vẫn luôn là những đứa trẻ trong căn nhà nhỏ của mình. Sau khi chuẩn bị sơ qua bữa trưa, Sakina bắt đầu thu xếp để rời khỏi nhà. Cô quay sang người hàng xóm rồi nói, bế Hakan lên xe đẩy giúp tôi. Tôi phải đi làm rồi. Tôi đi đây. Đợi tôi đi rồi hãy để ý nồi cơm trên bếp giúp tôi nhé. Sau đó, Sakina quay sang gọi Zoya và Rachel. Các con, nhanh lên nào. Hakan sắp ngủ rồi. Mang giày vào đi. Chúng ta phải đi thôi. Hai cô bé nhanh chóng chuẩn bị. Zoya đã lớn hơn nên biết tự mang giày và thu xếp đồ của mình. Sakina phải liên tục nhắc các con nhanh lên bởi cô không muốn đến nơi làm việc quá muộn. Một lúc sau, Sakina đưa Zoya và Rachel lên đường. Hôm nay, cô nhận được một công việc tại khu vườn của một ông lão. Đường đi không quá thuận tiện, nhưng Sakina đã quen với việc phải di chuyển để tìm kiếm một khoản thu nhập. Đối với cô, chỉ cần có việc làm chân chính thì dù là quét dọn, tưới cây hay nhổ cỏ, cô cũng sẵn sàng làm. Sau một quãng đường, ba mẹ con cũng đến nơi. Vừa bước vào khu vườn, Sakina lễ phép chào người chủ rồi nói, ông đã gọi điện và nói rằng có việc cho tôi làm. Người chủ vườn đáp, đúng vậy, cô hãy dọn dẹp khu vườn trước. Sau đó tưới nước cho cây. Sakina tự tin trả lời, ông cứ yên tâm. Mọi công việc trong khu vườn, tôi đều có thể tự mình làm được. Người chủ vẫn cẩn thận dặn thêm, đừng chạm vào những quả trên cây. Bây giờ vẫn chưa đến lúc thu hoạch. Sakina gật đầu đồng ý. Cô hiểu những cây ăn trái trong vườn là tài sản của người chủ. Sau đó, Sakina cầm chổi bắt đầu làm việc. Cô quét lá khô, cành cây nhỏ và rác nằm rải rác dưới những gốc cây. Khu vườn khá rộng. Mỗi gốc cây đều cần được dọn sạch để việc tưới nước trở nên thuận tiện hơn. Trong khi Sakina đang chăm chú làm việc, Zoya và Rachel lại liên tục chạy nhảy quanh vườn. Với hai đứa trẻ, nơi đây giống như một khu vui chơi lớn. Và đặc biệt là rất nhiều quả đang treo trên cành. Sakina lấy cuốc, cào bỏ những lớp cỏ dại mọc quanh các gốc cây ăn trái. Cô phải khom người liên tục để kéo cỏ và gom chúng lại. Đúng lúc ấy, Sakina nhìn thấy Zoya và Rachel đang đưa tay hái quả trên cây. Cô lập tức bước đến nhắc, lần sau khi mẹ đi làm, mẹ sẽ không đưa hai đứa đến đây nữa đâu. Đừng chạm vào những quả đó. Nhiếp ảnh gia, anh trông Zoya và Rachel giúp tôi nhé. Sakina đã được chủ vườn dặn rất rõ. Cô không muốn vì sự nghịch ngợm của các con mà người chủ nghĩ cô thiếu trách nhiệm. Nhưng khi Sakina vừa quay lại làm việc, Rachel đã cầm một quả vừa hái và bắt đầu ăn. Nhìn thấy cảnh đó, Sakina chỉ biết lắc đầu. Cô vừa thương vừa bất lực. Các con còn nhỏ, chưa thật sự hiểu những quy định trong nơi làm việc của mẹ. Nhưng Sakina cũng không thể bỏ dở công việc để đi theo chúng từng bước. Cô tiếp tục dọn từ gốc cây này sang gốc cây khác. Lá khô và cỏ dại được gom lại thành từng đống. Sau khi dọn xong, Sakina mang nước đến tưới cho từng cây. Công việc nhìn qua có vẻ không quá nặng nhọc. Nhưng việc phải liên tục cúi xuống, đứng lên rồi kéo những dụng cụ nặng khiến lưng và hai chân rất nhanh mỏi. Đặc biệt là dưới thời tiết nóng, sức lực càng bị tiêu hao nhiều hơn. Sau khi gom toàn bộ rác lại một chỗ, Sakina đẩy chiếc xe nhỏ đến. Cô dùng xẻng xúc từng phần rác lên xe, rồi đẩy chúng ra khỏi khu vực trồng cây. Thấy các con vẫn đang nghịch ngợm, Sakina lại gọi. Các con nên đi tìm bố của mình đi. Con thật không ngoan chút nào. Đừng làm bẩn quần áo của con. Những lời nói nghe có vẻ trách mắng, nhưng giọng Sakina vẫn đầy yêu thương.
Một lúc sau, người chủ vườn quay trở lại kiểm tra. Ông nhìn quanh rồi hỏi, cô đã quét sạch cả khu vườn chưa? Công việc đã xong chưa? Sakina trả lời, tôi đã quét sạch rồi. Tôi cũng đã làm xong. Người chủ quan sát những gốc cây được dọn gọn gàng rồi nhẹ nhàng nói, đừng làm việc đến kiệt sức nhé. Sau đó, ông bất ngờ đưa ra một đề nghị. Tôi có một lời đề nghị dành cho cô. Tôi sống cùng vợ. Cả hai chúng tôi đều đã già và không còn đủ sức làm việc nữa. Vì vậy, tôi muốn cô xây một căn nhà trong khu vườn này rồi ở lại giúp chúng tôi chăm sóc mọi thứ. Hàng tháng, tôi sẽ trả tiền công cho cô. Lời đề nghị ấy khiến Sakina khá bất ngờ. Nếu đồng ý, cô có thể có một công việc ổn định hơn. Không phải mỗi ngày đi khắp nơi tìm việc. Thế nhưng Sakina đã mua một mảnh đất. Vì vậy, cô thành thật nói, tôi đã mua một mảnh đất rồi. Nhưng tôi vẫn sẽ suy nghĩ về đề nghị của ông. Nếu có thể, tôi nhất định sẽ đồng ý. Sau đó, Sakina nhớ đến những quả mà các con đã hái. Cô ấy náy nói, tôi xin lỗi ông. Bọn trẻ nhà tôi đã hái quả trên cây của ông để ăn. Người chủ không trách móc. Ông chỉ nhẹ nhàng đáp, không sao đâu. Sự bao dung của ông khiến Sakina cảm thấy nhẹ lòng hơn. Cô đã rất lo hành động của bọn trẻ sẽ khiến người chủ không hài lòng, thậm chí không muốn thuê cô quay lại. Nhưng ông hiểu chúng chỉ là những đứa trẻ. Sau khi công việc đã hoàn thành, Sakina cùng Zoya và Rachel lễ phép chào tạm biệt người chủ vườn. Ba mẹ con rời khỏi khu vườn rồi bắt đầu lên đường trở về nhà. Hôm nay, Sakina lại kiếm được một khoản tiền từ chính sức lao động của mình. Cô còn nhận được một lời đề nghị có thể thay đổi cuộc sống trong tương lai. Nhưng dù lựa chọn thế nào, Sakina vẫn phải nghĩ đến các con trước tiên. Một công việc ổn định là điều cô rất cần. Nhưng một căn nhà thuộc về mình, nơi Zoya, Rachel, Asam và Hakan có thể cùng trở về, vẫn là ước mơ mà Sakina chưa bao giờ muốn từ bỏ. Sau một ngày làm việc tại khu vườn của ông lão, Sakina cùng Zoya và Rachel cũng trở về căn nhà nhỏ của mình. Quãng đường đi và về dưới thời tiết nóng bức khiến cả ba mẹ con đều thấm mệt. Vừa bước vào sân, Sakina đã nói, tôi khát nước quá. Nhiếp ảnh gia, anh có uống nước không? Nhiếp ảnh gia đáp, có. Sau nhiều giờ quét dọn khu vườn, nhổ cỏ, tưới cây và trông chừng hai đứa trẻ nghịch ngợm, một cốc nước lúc này cũng trở nên vô cùng quý giá. Asam đã ngủ từ lúc nào không hay. Có lẽ cậu bé đã chơi cả buổi sáng nên mệt. Nhìn thấy con trai đang ngủ yên, Sakina hạ giọng rồi nói, tôi phải đi thái thịt đây. Tiền công đã được chuyển vào tài khoản rồi. Ông lão ấy còn đề nghị tôi xây một căn nhà trong khu vườn của ông. Nhiếp ảnh gia à, ông ấy thật sự là một người rất tốt bụng. Khoản tiền công hôm nay có thể không lớn, nhưng đó là thành quả từ chính đôi tay Sakina. Quan trọng hơn, người chủ còn đưa ra một lời đề nghị khá đặc biệt. Đó có thể là một công việc ổn định mà Sakina vẫn luôn mong muốn. Nhưng cô cũng đã có mảnh đất của riêng mình và vẫn chưa từ bỏ ước mơ xây dựng một mái nhà cho các con. Vì vậy, Sakina cần thêm thời gian để suy nghĩ. Dù lựa chọn thế nào, cô vẫn cảm thấy biết ơn lòng tốt của ông lão. Sau đó, Sakina bước vào bếp, lấy phần thịt gà đã chuẩn bị từ trước ra cắt thành từng miếng nhỏ. Cô gái hàng xóm được nhờ chăm sóc Asam và Hakan cũng ở lại phụ giúp. Sakina cẩn thận làm sạch từng miếng thịt. Trong lúc chế biến, cô nói, nhiếp ảnh gia thích ăn thịt nướng với gia vị, sốt sữa chua, hành tây và nước cốt chanh. Những nguyên liệu này phải được trộn đều, rồi ướp khoảng nửa tiếng. Đây cũng là công thức của Despehet. Sakina cho từng loại nguyên liệu vào bát. Sau đó, cô dùng tay trộn thật đều để gia vị thấm vào từng miếng thịt. Món gà nướng không quá cầu kỳ, nhưng nếu được chuẩn bị cẩn thận và ướp đủ thời gian, thịt sẽ mềm, thơm và đậm đà hơn rất nhiều. Trong khi chờ thịt ngấm gia vị, Sakina thu dọn những phần không thể sử dụng. Những miếng thịt thừa được cô mang ra cho chú chó của nhà hàng xóm ăn. Zoya cũng chạy theo mẹ ra ngoài. Sakina đưa thức ăn cho con gái rồi dặn, Zoya, cho chó ăn xong thì quay vào nhà nhé con. Nhớ đóng cổng sân lại. Sakina luôn phải để mắt đến từng việc nhỏ. Bọn trẻ đang chơi trong nhà,
nên cô không muốn chúng bất ngờ chạy ra ngoài. Zoya ngoan ngoãn làm theo lời mẹ, cẩn thận khép lại cánh cổng. Sau đó, Sakina bước ra phía khu vườn để chuẩn bị củi để làm món gà nướng. Sakina đã quá quen với những công việc như thế này. Một lúc sau, phần thịt gà cũng đã ngấm gia vị. Sakina mang từng miếng ra ngoài, xiên vào que rồi đặt lên bếp nướng. Mùi thịt nướng dần lan khắp khoảng sân. Lớp thịt bên ngoài chuyển sang màu vàng, phần mỡ nhỏ xuống than tạo nên những tiếng xèo xèo quen thuộc. Sakina liên tục chở các xiên thịt để chúng không bị cháy. Trong lúc ấy, cô nhìn quần áo rồi nói: thời tiết nóng quá. Quần áo ướt chưa đầy nửa tiếng đã khô hoàn toàn rồi. Cái nóng khiến cuộc sống trở nên mệt mỏi. Đứng bên bếp lửa giữa thời tiết như thế này khiến Sakina càng thêm nóng. Nhưng cô vẫn kiên nhẫn nướng đến khi từng miếng thịt chín đều. Sau khi món gà đã hoàn thành, Sakina gọi các con. Các con, dọn bàn ra ăn nào. Cô bé hàng xóm cũng phụ Sakina mang cơm và thức ăn ra. Lúc ấy, Asam cũng vừa thức dậy. Có lẽ mùi thức ăn thơm đã đánh thức cậu. Chỉ một lúc sau, tất cả đã cùng ngồi quây quần bên mâm cơm. Bữa ăn không sang trọng. Chỉ có cơm, thịt gà nướng và những món ăn giản dị được Sakina chuẩn bị bằng chính đôi tay mình. Nhưng không khí lại vô cùng ấm áp. Zoya và Rachel ngồi gần mẹ. Asam vừa thức dậy vẫn còn ngái ngủ. Cô gái hàng xóm cũng ở lại dùng bữa sau khi đã giúp chăm sóc bọn trẻ và chuẩn bị thức ăn. Nhiếp ảnh gia được mời thưởng thức món thịt nướng đã được ướp theo đúng khẩu vị yêu thích. Sau một ngày đi làm, được nhìn thấy các con ăn ngon lành có lẽ chính là phần thưởng lớn nhất đối với Sakina. Một công việc mới cũng đang mở ra trước mắt. Và trong căn nhà nhỏ, các con của cô vẫn đang ngồi bên nhau, chia sẻ một bữa cơm nóng. Cuộc sống của Sakina vẫn chưa hết khó khăn. Ngày mai cô có thể lại phải đi tìm việc, phải suy nghĩ về lời đề nghị của ông lão. Nhưng trong khoảnh khắc này, cô không nghĩ quá xa. Sakina chỉ ngồi xuống bên các con, nhìn chúng ăn món thịt do mình tự tay chuẩn bị. Đối với một người mẹ như cô, hạnh phúc đôi khi chỉ giản dị đến thế. Là một ngày lao động được trả công xứng đáng. Và là lúc cả gia đình có thể quây quần bên nhau, chia sẻ một bữa ăn ấm áp sau những giờ phút vất vả.